Khoan khoan để tôi quay trước khi sơn. Cứ lắc đi. Đây, này là bằng xi măng ha. Lâu lắm rồi. Gãy này lâu lắm rồi. Để nhìn thấy cũ quá, bà xã mình sẵn sơn cái cái bánh xe còn dư sơn, bà ngứa mắt bả sơn nó luôn. Cái này là trồng cây tốt không bị gì hết. Ngày bữa mình có trồng á, bứng. Trước khi sơn phải lấy bằng chải chà cho nó sạch, đừng dính bụi dính biết gì hết. Rồi được rồi, làm đi. Đúng rồi đó. Rồi sơn lên thấy sang liền. Đúng là mạ vàng có khác. Rồi qua mấy này nè, xịt nó, bà xịt thì ngồi vậy nó bay vô hướng bà. Chờ đi. Gần lại chút xíu nữa được. Qua mới này nè, không mà hửi sơn bay vô mặt. Ngồi mé bên này sơn bên kia. Ok. Trời hết nắng hả? Cái nắng đâu có vàng đâu anh hả? Cái này muốn quay muốn sơn á là mình thí dụ gió thổi bên này thì mình ở bên này, đừng có theo hướng gió, cái chuyện kia mình mạnh lắm. Anh nhìn nha, có sót ở đâu. Chủ yếu cái mặt á. Còn mấy cái kia không sao. Thấy chưa? Mình làm mấy cái này phải có thợ sửa này. Quần áo bên kia coi có xó không anh, khoan cái đó đi. Chỉnh em cái đầu có bị gì không? Vậy đẹp quá. Đẹp rồi, mặt cũng đẹp rồi. Ừ. Đẹp rồi, bóng luôn. Anh, không khoan, nãy em không được hai cái kẻ này anh làm cho em. Để em làm chứ cái vô. Ừ, đó. Cái khúc này chắc nó không bám quá. Ok. Được rồi, đánh hạng khác đi. Còn nhà có hư hao gì lấy giải quyết không nha. Cái này không cần làm kỹ quá đâu, làm sơ thôi. Nó bám hả? Ừ. Rồi được rồi. Anh cho em, anh ngồi xuống nha. Yeah. Em chụp tấm tay lát có hình em sẽ có hình anh. Không thấy mặt
Nhi, đây em đứng ở đây chung. Dạ chung. Khoan, không thấy mà anh nè. Rồi. Này là đánh rỗi, xanh đánh rỗi nè. Nó dư nước sơn quá, không biết làm gì, quậy á. Ui, đẹp rồi. Còn chút xíu á, muốn làm gì nhỏ nhỏ được. Ừ, để em kiếm ở nhà sau như còn cái gì á. Mấy cái con thú. Rồi lại quay nó đi. Lại quay gần nó. Nè tay em nè. Cái bàn chải này dính đi. Đây. Bây giờ là đã lên vàng rồi. Bây giờ mình lấy nước sân đen mình chấm hai nữa. Hồi nãy là sen thôi, nhìn nó ghê. Đẩy gì được. Chậm vô nhìn nó nhìn đằng chậm. Không, mình nhìn có vẻ hang đó. Đó. Giờ bánh xe kìa, như sẵn rồi, bánh xe với nó là một chai nước sơn, chưa hết.